em mở quả này đi. Rồi, con tìm xem còn quả nào nữa không nào? Tìm xem nào. Đây này, đây này, bên này này. Bên này có một quả trứng màu xanh này. Wow. Con nhặt bỏ vào giỏ đi. Đây là quả trứng gì nhỉ? Trứng siêu nhân này, có mùi vị xanh này. Đó, đây là thu hoạch quả trứng nữa. Đây, tiếp theo là đi rồi. Wow. Con này phát hiện được một quả nữa rồi. Màu gì nhỉ? Quả trứng gì đây? Đây mẹ coi nào. Màu tím. Đúng rồi, quả trứng màu tím. Đây mẹ coi đã. Mẹ coi xem là quả trứng gì đây. Quả trứng màu tím. Ôi à. Tiếp. Đi được một quả trứng màu cam nữa rồi. Giỏi quá. Trứng siêu nhân người nhẹ nhở. Sắp chật quá rồi à? Tiếp đi. À bông ơi, bên này mẹ nhìn thấy một quả nữa nè. Con tìm đi. Con này tìm thấy một quả nữa rồi. Quả trứng màu gì? Quả trứng con gì đấy? Đây mẹ coi nào. Con khỉ. Con khỉ màu xanh rồi. Rồi, sao lại giả vần. Tiếp nào. Xem nào, con trứng nào nữa nào. Con này tìm thấy một quả trứng không? Wow. Quả trứng màu gì đây? Đúng rồi, quả trứng hình Elsa nhỉ? Đẹp quá. Chúng mình thu hoạch nhiều trứng nó to lông bông. Hết chưa? Hết thật chưa? Đẹp quá. Nhiều trứng nhỉ, chúng mình đi với em mỡ đi nữa. Bọn mình mang về bóc rồi không? Mang trứng về bóc nha. Hôm nay chỉ là bông với mỡ đó. Thu hoạch được rất nhiều trứng đấy. Một con khủng long nào đấy đã để nhiều trứng ở đây nhỉ? Chúng mình bao nhiêu trứng nhà đây nè. Bắt đầu chúng mình bóc quả đầu tiên đi. Bông chọn bóc quả nào? Bóc quả xá trứng nhá. Mỡ này xem bông bóc à? Wow, không biết là mình chọn có gì nhỉ?
này kia cơ. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Off Nghĩ người bóc được không? 2x2, off to Texas 2x2, off to Texas 2x2. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo, Mẹ tìm đồ bóc đâu? loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Rồi, hôm nay kiếm lợi phẩm gọi mình đi thu thập trứng khủng long một rồi có bông từ mỡ rất là nhiều đồ, có rất là nhiều kẹo này. Có cả cái kẹo đó nó ngồi ăn bác. Và đây là có rất nhiều đồ chơi nữa. Mình đã sử dụng được một con khỉ này, một con cua, một con cá. Một con khủng long màu xanh. Có con gì nữa? Nhiều đồ nha. Vướng đây này. Ông cần chỉ cần được một cái đồ chơi qua nước này đúng không? Trời quá trời to luôn đúng không con? Con có thích không? Nói sao mình có đi sưu tập trứng khủng long nữa không? Ví dụ bóc trứng lên để bảo vệ môi trường đúng không? Em xin chào tất cả bạn. Xin chào cô. Hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Lần sau bọn mình sẽ đi sưu tập trứng khủng long nữa nha. Bye bye.